hẳn nhiều người trong chúng ta sẽ choáng ngợp trước vẻ đẹp kỳ vĩ của vũ trụ. Chúng ta quả thật nhỏ bé so với khoảng không bao la ngoài kia. Nó khiến chúng ta bắt đầu tự vấn về sự tồn tại của chính mình. Bầu trời đầy sao trông có vẻ bao la là thế, nhưng thực chất tất cả những gì chúng ta ngắm nhìn chỉ là một vùng bé tí lân cận với chúng ta mà thôi. Vào những đêm đẹp trời, số lượng ngôi sao chúng ta quan sát được có thể lên đến 2.500 ngôi sao. Tuy nhiên, con số này chỉ xấp xỉ 1/100 triệu số ngôi sao trong thiên hà của chúng ta. Tóm lại, những gì chúng ta thấy được trên bầu trời đêm chỉ vỏn vẹn có bấy nhiêu đây. Theo những gì các nhà thiên văn quan sát được, tổng số lượng thiên hà có trong vũ trụ quan sát được này xấp xỉ tổng số lượng ngôi sao có trong thiên hà của chúng ta, khoảng 100 đến 400 tỷ. Hay nói cách khác, với mỗi một ngôi sao có trong ngân hà hùng vĩ này thì sẽ có cả một thiên hà tương ứng ngoài kia. Chung quy lại, tổng số ngôi sao có trong vũ trụ này khoảng từ 10 mũ 22 đến 10 mũ 24 ngôi sao. Nếu bạn chưa tưởng tượng ra được con số này khổng lồ đến mức nào, thì hãy hình dung cứ mỗi một hạt cát trên các bãi biển trên trái đất thì sẽ có khoảng 10.000 ngôi sao tương ứng ngoài kia. Giới khoa học vẫn chưa thống nhất hoàn toàn về tỷ lệ phần trăm các ngôi sao giống mặt trời, các ý kiến thường nằm trong khoảng 5% đến 20%. Giả sử trên phương diện bảo thủ nhất, xét lấy tỷ lệ nhỏ nhất là 5%, cùng với giá trị chặn dưới của tổng số ngôi sao là 10 mũ 22, ta được khoảng 500 tỷ ngôi sao giống mặt trời. Ngoài ra còn có một cuộc tranh luận về tỷ lệ phần trăm số ngôi sao giống mặt trời này có thể được quay quanh bởi một hành tinh giống trái đất. Một số ý kiến cho rằng tỷ lệ lên đến 50%, nhưng để thận trọng hơn, ta sẽ xét lấy tỷ lệ 22% theo một nghiên cứu gần đây của PNAS, nghĩa là có khoảng 1% số ngôi sao có trong vũ trụ được quay quanh bởi một hành tinh có sự sống giống trái đất, hay nói cách khác, có khoảng 100 tỷ hành tinh giống trái đất. Như vậy, sẽ có khoảng 100 hành tinh giống trái đất tương ứng với mỗi một hạt cát trên thế giới. Bạn có thể nghĩ về điều này mỗi khi bạn dạo bước trên bãi biển. Các phép tính tiếp theo sau đây phần nhiều sẽ chỉ là những suy đoán. Chúng ta không có lựa chọn nào khác bởi vì giới khoa học vẫn chưa tìm ra được con số cụ thể. Nhưng hãy cứ tưởng tượng sau hàng tỷ năm tồn tại, 1% hành tinh giống trái đất hình thành sự sống. Và hãy tưởng tượng 1% trong số các hành tinh ấy đạt được thành tựu về mức độ thông minh như những gì đã xảy ra trên trái đất. Nghĩa là chúng ta có khoảng 10 triệu tỷ nền văn minh thông minh trong vũ trụ khả kiến. Xét ngược trở về thiên hà của chúng ta, sử dụng cùng một chuỗi phép tính, với các ước tính thấp nhất cho tổng số ngôi sao trong ngân hà, khoảng 100 tỷ, chúng ta sẽ có khoảng 1 tỷ hành tinh giống trái đất và 100.000 nền văn minh thông minh trong thiên hà của chúng ta. SETI là một tổ chức chuyên lắng nghe các tín hiệu từ sự sống thông minh khác. Nếu đúng là có ít nhất 100.000 nền văn minh thông minh trong thiên hà của chúng ta, và thậm chí chỉ cần một phần nhỏ trong số họ gửi đi các sóng radio, chùm tia laser hoặc các tín hiệu tương tự để cố gắng liên lạc với các nền văn minh khác, thì chẳng phải hệ thống chảo thu sóng vệ tinh của SETI đã thu nhận được tất cả các tín hiệu này hay sao? Nhưng không, hoàn toàn không thu được gì cả, một tín hiệu cũng không. Càng kỳ lạ hơn nữa, khi mặt trời của chúng ta tương đối trẻ so với độ tuổi của vũ trụ, hẳn có những ngôi sao già hơn nữa với những hành tinh giống trái đất, cũng già cõi tương tự như thế, và theo lý thuyết, hẳn sẽ có các nền văn minh tiên tiến hơn rất nhiều so với chúng ta. Ví dụ, chúng ta hãy so sánh trái đất 4,54 tỷ năm tuổi của chúng ta với một hành tinh giả định, tạm gọi là hành tinh X với độ tuổi là 8 tỷ năm. Nếu hành tinh X có một câu chuyện tương tự như trái đất, hãy nhìn xem nền văn minh của họ đã tiến xa như thế nào so với chúng ta ngày hôm nay, sử dụng khoảng thời gian màu cam làm tham chiếu để thấy được khoảng thời gian màu xanh khổng lồ như thế nào. Công nghệ và tri thức của một nền văn minh đi trước chúng ta chỉ cần 1.000 năm thôi cũng đủ để làm chúng ta kinh ngạc, và thế giới của chúng ta so với họ như thời Trung Cổ so với thời hiện đại. Một nền văn minh đi trước chúng ta 1 triệu năm có thể trở nên không thể hiểu được đối với chúng ta, như thể mang văn hóa loài người so sánh với tinh tinh vậy. Và một nền văn minh đi trước chúng ta 3,4 tỷ năm sẽ thật khó để tưởng tượng. Đến đây chúng ta sẽ cần đến thang đo Kardashev giúp chúng ta phân loại các nền văn minh thông minh thành 3 loại lớn dựa trên lượng năng lượng mà họ sử dụng, sau này được một số nhà khoa học nâng cấp lên thành 7 cấp độ. Tuy nhiên, chúng ta sẽ chỉ xét ở 3 cấp độ chính. Một nền văn minh cấp độ 1 có khả năng sử dụng toàn bộ nguồn năng lượng của hành tinh mẹ. Tất nhiên, nền văn minh của chúng ta vẫn chưa thể được gọi là nền văn minh cấp độ 1, và Carl Sagan đã tạo ra một công thức cho thang đo này, và theo đó, chúng ta đang ở mức nền văn minh cấp độ 0,7.
Một nền văn minh cấp độ 2 có thể khai thác tất cả năng lượng của ngôi sao chủ. Những bộ não cấp độ 1 yếu ớt của chúng ta khó mà tưởng tượng ra được họ sẽ làm điều này như thế nào. Vận dụng hết cỡ, trí tưởng tượng của mình, chúng ta chỉ có thể hình dung ra thứ gì đó tương tự như quả cầu Dyson này thôi. Một nền văn minh cấp độ 3 hoàn toàn đánh bật hai loại kia đi, bởi nguồn năng lượng mà họ có thể tiếp cận được đã lên đến cấp độ toàn bộ một thiên hà. Nếu mức độ tân tiến này nghe có vẻ khó tin, thì hãy nhớ lại hành tinh X mà chúng ta vừa đề cập với 3,4 tỷ năm phát triển vượt xa chúng ta. Nếu một nền văn minh trên hành tinh X có sự sống thông minh giống như chúng ta và bằng cách nào đó có thể sống sót đến tận cấp độ 3, thì hiển nhiên họ có thể đã thông thạo việc du hành liên sao ở thời điểm hiện tại, thậm chí có thể thuộc địa hóa toàn bộ thiên hà. Một giả thuyết khả thi nhất để thuộc địa hóa thiên hà là chế tạo ra cỗ máy có thể du hành đến các hành tinh khác, dành 500 năm để tự tái tạo bằng cách sử dụng nguyên liệu thô trên hành tinh mới này và sau đó gửi đi 2 bản sao để lặp lại điều tương tự. Ngay cả khi công nghệ khi ấy vẫn chưa thể đạt được vận tốc gần với tốc độ ánh sáng đi chăng nữa, quá trình này vẫn sẽ thuộc địa hóa toàn bộ thiên hà chỉ trong 3,75 triệu năm, một cái chớp mắt so với thang đo hàng tỷ năm. Tiếp tục với những suy đoán, giả như 1% trong số các sự sống thông minh tồn tại đủ lâu để trở thành nền văn minh cấp độ 3, có khả năng thuộc địa hóa toàn bộ thiên hà, dựa trên các tính toán vừa rồi cho thấy, phải có ít nhất 1.000 nền văn minh cấp độ 3, xét riêng trong thiên hà của chúng ta. Và với nguồn lực của một nền văn minh như vậy, chẳng phải chúng ta có thể nhận thấy rõ sự hiện diện của họ hay sao? Thế nhưng, chúng ta lại chẳng nhìn thấy gì, chẳng nghe thấy gì, và cũng chẳng có một ai đến viếng thăm chúng ta. Vậy, họ đang ở đâu? Và đây chính là nghịch lý Fermi. Chúng ta hiện vẫn chưa có câu trả lời cho nghịch lý Fermi. Việc tốt nhất chúng ta có thể làm là đưa ra những giải thích khả thi. Và nếu bạn hỏi 10 nhà khoa học khác nhau, xem linh cảm của họ về câu trả lời nào là đúng, bạn sẽ nhận được 10 câu trả lời khác nhau. Bạn biết đấy, khi nghe những câu chuyện về những con người trong quá khứ, về những cuộc tranh luận của họ về việc trái đất có tròn hay có phải mặt trời quay quanh trái đất, hay nghĩ rằng những tia sét được tạo ra bởi thần Zeus, chúng ta trông thấy họ có vẻ thật ngu muội phải không? Và chúng ta ở thời điểm hiện tại khi nói về chủ đề này cũng y như vậy đấy. Xét qua một số cuộc tranh cãi gay gắt nhất cho những lời giải thích khả thi, ta hãy chia chúng thành hai nhóm lớn. Một bên là những lời giải thích cho rằng không có dấu hiệu nào về những nền văn minh cấp độ 2 và cấp độ 3 bởi vì họ không hề tồn tại. Và một bên là những lời giải thích cho rằng họ có tồn tại, nhưng chúng ta không thể nhìn thấy hay nghe thấy họ vì một số lý do. Giải thích đầu tiên là không có một nền văn minh cấp cao nào tồn tại cả. Những người thuộc nhóm giải thích này đưa ra vấn đề gọi là độc nhất và theo đó cự tuyệt bất kỳ lý thuyết nào nói rằng có tồn tại những nền văn minh cao cấp, nhưng không ai trong số họ liên lạc với chúng ta bởi vì họ đều đã bị thứ gì đó quét sạch. Theo các phép toán thì phải có hàng nghìn, hàng triệu nền văn minh cấp cao, nhưng thứ mà chúng ta thấy vẫn chỉ là sự im lặng đến kỳ lạ. Và thứ gì đó được gọi là đại sàng lọc. Lý thuyết đại sàng lọc cho rằng tại một số thời điểm từ tiền sự sống cho đến sự sống thông minh cấp độ 3, hẳn phải có một bức tường mà tất cả hoặc gần như toàn bộ sự sống va phải. Hẳn phải có một số giai đoạn trong quá trình tiến hóa dài đằng đẵng mà sự sống phải rất khó khăn hoặc không thể vượt qua. Giai đoạn đó được gọi là đại sàng lọc. Nếu như lý thuyết này đúng, câu hỏi lớn ở đây là mốc thời gian mà cuộc đại sàng lọc xảy ra là khi nào? Đây là một câu hỏi rất quan trọng đối với số phận của cả nhân loại. Tùy thuộc vào thời điểm mà cuộc đại sàng lọc xảy ra, sẽ có 3 khả năng có thể xảy ra như sau. Đầu tiên, đại sàng lọc nằm phía sau chúng ta. Niềm hy vọng của con người, đó là đại sàng lọc nằm phía sau, chúng ta đã vượt qua được nó. Điều này có nghĩa là để sự sống đạt được cấp độ thông minh ngang với chúng ta là cực kỳ hiếm hoi. Viễn cảnh này sẽ giải thích lý do tại sao không tồn tại nền văn minh cấp độ 3. Điều này cũng có nghĩa chúng ta có thể là một trong số ít ngoại lệ đã tiến xa được đến mức này. Nghĩa là chúng ta vẫn còn hy vọng. Ngoài mặt, điều này nghe có vẻ không khác gì việc loài người cách đây 500 năm cho rằng trái đất là trung tâm của vũ trụ, ngụ ý chúng ta đặc biệt. Tuy nhiên, có một thứ mà các nhà khoa học gọi là hiệu ứng chọn lọc quan sát, cho rằng bất kỳ ai đang suy ngẫm về tính hiếm có của mình, thực chất chỉ là một phần trong câu chuyện thành công của sự sống thông minh, và liệu chúng ta có thực sự hiếm hay khá phổ biến đi chăng nữa, thì những ý nghĩ mà họ suy ngẫm và kết luận sẽ đều giống nhau. Điều này buộc chúng ta phải thừa nhận đặc biệt chí ít là một khả năng. Và nếu như chúng ta đặc biệt, thì chính xác là khi nào chúng ta trở thành đặc biệt. Ví dụ chúng ta đã vượt qua được bước nào,
mà tất cả những chủng loài khác đã bị vướng lại. Có thể đại sàng lọc xảy ra ngay ở thời kỳ đầu, có thể đã phải vô cùng khó khăn để sự sống bắt đầu. Điều này nghe cũng rất hợp lý, bởi vì trái đất đã phải trải qua khoảng 1 tỷ năm tồn tại để sự sống chớm nở, và cũng bởi vì đã có rất nhiều nỗ lực tái tạo lại sự kiện này trong phòng thí nghiệm, nhưng chưa bao giờ thành công. Nếu đây thực sự là một cuộc đại sàng lọc, điều này sẽ đồng nghĩa với việc không tồn tại sự sống thông minh ngoài kia, và có thể chẳng có sự sống nào khác ngoài chúng ta cả. Hoặc cũng có thể đại sàng lọc là một chướng ngại giữa tế bào nhân sơ đơn giản và tế bào nhân chuẩn phức tạp. Sau khi các sinh vật nhân sơ xuất hiện, chúng vẫn tồn tại như vậy trong gần 2 tỷ năm trước khi tiến hóa, vượt chướng ngại để trở nên phức tạp và có nhân thực. Nếu đây là một cuộc đại sàng lọc, điều này sẽ đồng nghĩa vũ trụ đầy ắp các tế bào nhân sơ đơn giản và hầu như không có gì ngoài đó. Nếu chúng ta thực sự hiếm, có thể là do một sự kiện sinh học may mắn nào đó, nhưng cũng có thể được quy cho một thứ gọi là giả thuyết trái đất hiếm, cho rằng mặc dù có thể có nhiều hành tinh giống trái đất, nhưng khó có thể hội tụ được những điều kiện riêng biệt như trái đất, cho dù đó là mối liên hệ đặc thù đối với hệ mặt trời, hay mối liên hệ của nó với mặt trăng, có thể hiểu là một mặt trăng lớn bất thường so với một hành tinh nhỏ như vậy, và có những dự phần cụ thể vào điều kiện thời tiết và đại dương, hoặc một thứ gì đó về chính bản thân hành tinh, hoàn hảo một cách bất thường để ươm mầm sự sống. Khả năng thứ hai, chúng ta đang nằm ở top đầu. Nếu cuộc đại sàng lọc không nằm phía sau chúng ta, một niềm hy vọng khác đó là vũ trụ gần đây, lần đầu tiên kể từ Big Bang, đã hội đủ những điều kiện cho phép sự sống thông minh phát triển. Trong trường hợp này, cả chúng ta và nhiều chủng loài khác đều có thể đang trên đường tiến lên cấp độ siêu thông minh, và nền văn minh cao cấp đơn giản vẫn chưa tồn tại ở thời điểm này. Chúng ta tình cờ có mặt ở đây, vào đúng thời điểm, để trở thành một trong những nền văn minh siêu thông minh đầu tiên. Một ví dụ về hiện tượng có thể khiến cho viễn cảnh này trở nên thuyết phục hơn, đó là sự phổ biến của các vụ nổ tia gamma, các vụ nổ lớn mà chúng ta đã quan sát được từ những thiên hà xa xôi. Cũng giống như những gì xảy ra ở trái đất cách đây hàng trăm triệu năm, trước khi những cuộc va chạm với tiểu hành tinh, cũng như những trận phun trào núi lửa bắt đầu lắng xuống, và sự sống bắt đầu tồn tại, chắc hẳn giai đoạn đầu trong sự tồn tại của vũ trụ, có đầy những sự kiện diệt vong như các vụ nổ tia gamma, sẽ đốt cháy mọi thứ gần đó theo thời gian, và ngăn chặn bất kỳ sự sống nào phát triển trong giai đoạn đầu đời đó. Hiện tại, có lẽ chúng ta đang ở giữa một giai đoạn chuyển đổi sinh học vũ trụ, và đây là lần đầu tiên sự sống có thể phát triển trong một thời gian dài như vậy, mà không bị gián đoạn. Khả năng cuối cùng, đại sàng lọc nằm phía trước chúng ta. Nếu chúng ta không hiếm có và cũng không nằm ở top đầu, thì đại sàng lọc hẳn sẽ đứng đợi chúng ta trong tương lai phía trước. Điều này cho thấy sự sống tiến hóa đến mức độ như chúng ta là chuyện thường ngày, nhưng có thứ gì đó ngăn cản sự sống tiến xa hơn để đạt được cấp độ thông minh cao hơn trong hầu hết các trường hợp, và chúng ta không phải là một ngoại lệ. Một cuộc đại sàng lọc khả thi trong tương lai có thể là một sự kiện diệt vong vẫn thường hay xảy ra, ví dụ như các vụ nổ tia gamma vừa đề cập. Không may là như vậy, chỉ còn là vấn đề thời gian trước khi mọi sự sống trên trái đất đột ngột bị xóa sổ bởi một thứ như vậy. Một viễn cảnh khả dĩ khó có thể tránh được, đó là gần như mọi nền văn minh thông minh đều tự hủy diệt chính họ khi đạt được mức độ công nghệ nhất định. Nhóm giải thích thứ hai, các nền văn minh thông minh cấp độ 2 và 3 đang ở đâu đó ngoài kia. Giải thích này loại bỏ bất kỳ khái niệm nào cho rằng chúng ta hiếm có hoặc đặc biệt hoặc nằm ở top đầu và ngược lại, và tin vào nguyên lý tầm thường. Theo đó chỉ ra, không có gì bất thường hay hiếm có khi xét đến thiên hà, hệ mặt trời, hành tinh hoặc mức độ thông minh của chúng ta, cho đến khi có bằng chứng chứng minh điều ngược lại. Giải thích này nhấn mạnh vào thực tế rằng công cuộc tìm kiếm của chúng ta chỉ mới trải dài trên khoảng 100 năm ánh sáng xung quanh chúng ta, 0.1% so với toàn bộ thiên hà, và đưa ra một số giải thích khả thi. Khả năng thứ nhất, sự sống siêu thông minh rất có thể đã viếng thăm trái đất, nhưng vào thời điểm trước khi chúng ta có mặt tại đây. Trong bối cảnh toàn cục, loài người chỉ mới phát triển nhận thức cách đây khoảng 50.000 năm, một giây khắc ngắn ngủi so với chiều dài thời gian của vũ trụ. Nếu có sự liên lạc xảy ra lúc đó, chắc sẽ chỉ làm giật mình một vài con vịt, khiến chúng chạy nháo nhào xuống nước và hết. Xa hơn nữa, chúng ta chỉ mới bắt đầu ghi chép lịch sử từ khoảng 5.500 năm trở lại đây. Một nhóm các bộ lạc săn bắn hái lượm thời tiền sử có thể đã phải đối mặt với một vài tên ngoài hành tinh xấu xa điên rồ nào đó, nhưng họ không có cách nào để kể lại cho con cháu trong tương lai về điều này. Khả năng thứ hai, thiên hà đã bị xâm chiếm, chỉ là chúng ta đang sống ở một vùng xa xôi hẻo lánh trong thiên hà.
Khả năng 3, toàn bộ khái niệm thuộc địa hóa về mặt vật chất, trông thật buồn cười và lạc hậu đối với chủng loài tiên tiến hơn. Một nền văn minh tân tiến hơn có thể xem toàn bộ thế giới vật chất là một nơi ban sơ, kinh tởm. Và từ rất lâu trước đó, họ đã tìm ra được cách chế ngự được cơ thể sinh học của mình và đã nạp bộ não của mình lên một thực tại ảo, một thiên đường vĩnh cửu. Khả năng 4, có những nền văn minh diệt chủng đáng sợ ngoài kia và hầu hết các sự sống thông minh biết rằng tốt hơn hết không nên phát đi bất kỳ tín hiệu nào và để lộ ra vị trí của mình. Đây là một quan niệm không mấy dễ chịu chút nào, mặc dù nó giúp giải thích vì sao hệ thống chảo thu sóng vệ tinh SETI không bắt được bất kỳ tín hiệu nào. Và điều này cũng có nghĩa là chúng ta sẽ là những kẻ non dạ siêu ngây thơ, ngu ngốc và mạo hiểm đến độ không thể tin nổi nếu chúng ta phát tín hiệu ra bên ngoài. Khả năng thứ 5, chỉ có duy nhất một thực thể sự sống thông minh cao cấp, một nền văn minh siêu diệt chủng giống như loài người trên trái đất này vậy, đã phát triển vượt xa hơn tất cả các nền văn minh khác rất nhiều và giữ vị thế thống trị bằng cách tiêu diệt bất kỳ nền văn minh thông minh nào vượt qua một ngưỡng cấp độ nhất định. Khả năng 6, có hàng loạt những hoạt động ồn ào ngoài kia, nhưng công nghệ của chúng ta quá lỗi thời và chúng ta đang lắng nghe không đúng cách. Khả năng 7, sự sống ngoài hành tinh hiện đang liên lạc với chúng ta, nhưng chính phủ đang che giấu điều này. Khả năng 8, các nền văn minh cao cấp nhận biết được sự tồn tại của chúng ta và hiện đang quan sát chúng ta, hay còn gọi là giả thuyết vườn thú. Theo như chúng ta biết, có thể các nền văn minh siêu thông minh tồn tại trong một thiên hà được quản lý chặt chẽ và trái đất của chúng ta được coi như một phần của một công viên quốc gia rộng lớn và được bảo vệ với luật lệ nghiêm ngặt. Khả năng 9, chúng ta hoàn toàn nhầm lẫn về thực tại của mình. Có nhiều cách giải thích cho rằng vũ trụ hoàn toàn khác so với những gì chúng ta nghĩ. Vũ trụ có thể đang tồn tại dưới một dạng nào đó hoàn toàn khác, nhưng tất cả những gì chúng ta thấy chỉ là một phần hình chiếu 3 chiều của nó. Hoặc có thể chúng ta là những sinh vật ngoài hành tinh và chúng ta được nuôi cấy ở đây như một thí nghiệm nào đó. Thậm chí có khi chúng ta hiện đang sống trong một thế giới mô phỏng, trong máy tính của một nhà nghiên cứu ở một thế giới khác, và các dạng sống khác đơn giản là không được lập trình trong chương trình mô phỏng này. Tất cả những thảo luận liên quan đến nền văn minh cấp độ 2 và 3 giáng một đòn mạnh vào lòng tự trọng của chủng loài chúng ta. Ngay trên trái đất này, chúng ta là vị vua của lâu đài bé nhỏ của mình, tự hào cai trị một nhóm lớn các loài khờ dại hơn, những loài cùng chia sẻ hành tinh với chúng ta. Sống trong cái ao nhỏ bé này, xung quanh không hề có sự cạnh tranh, cũng chẳng hề có ai phán xét chúng ta, cũng hiếm khi chúng ta phải đối mặt với khái niệm chúng ta là một loài kém hơn. Khi nhìn vào nền văn minh cấp độ 2 và 3, chúng ta như con ếch ngồi đáy giếng. Điều này nói lên rằng chúng ta không có gì đặc biệt cả, và thực chất chúng ta chẳng thông minh như chúng ta nghĩ, và có thể những điều mà chúng ta luôn chắc như bắp kia đôi khi lại sai bét.